Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung đến Đại Đức Tạng Thịnh, vì thứ Pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tuyên chiến diệu Pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự ly khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Ran Thô Chu Che Do Ye Ở La Hờ Đi Sam Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai zhen shi yi. For Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good knowing advisors, Amito Phổ. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Kiến Hóa, quý sư cô và quý vị thiền tri thức, A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。So we're beginning chapter 12. We coming to a close here to this sutra. Mới bắt đầu cái chương 12. Bắt đầu sắp kết thúc cái kinh Địa Tạng này rồi. It's about the benefits from, the title is Benefit from Seeing and Hearing. Cái này là cái phẩm về lợi ích của sự thấy và nghe. Okay. This discusses the Sangha Jewel, nói về cái phần tăng bảo. The Sanskrit Sangha word, you have the Sangha Sanskrit character right there, courtesy of Danny right there. It means harmonious assembly. Cái tăng già, cái chữ Phạn đó, mình thấy trên cái hình đó, trên cái tấm này đó, có nghĩa là hòa hợp chúng. It is replete with limitless merit and virtues that arise from benefiting living beings, whether from seeing or hearing. Cái tăng bảo là nó đầy đủ hết tất cả vô tận công đức và có thể làm lợi ích cho tất cả chúng sanh, mà chúng sanh có thể được lợi ích, có thể nhìn hoặc có thể nghe. Okay, so living beings can obtain benefit, limitless benefits from seeing or from hearing the Sangha. Okay? Any questions? So, for example, you come to the temple and you drive to the temple. Then the fact that you're driving to the temple enables you to obtain benefits from, because you get to see all these nice-looking nuns. Cuối tuần quý vị lái xe tới chùa để gặp được mấy sư cô mà quý hóa này, thì quý vị được rất nhiều phước đức.
được công đức. By the way, this is for those of you who are new. This is the Vietnamese version of the Bequeathed Teaching Sutras. We will print the English version pretty soon as well. This is a 1 month turnaround. That's very impressive. Those of you who are here at the temple, you get 1 free copy. Okay, the newcomers here. Okay, come and pick yours up. Okay. Complimentary copy. Anyway, slide 12. Oh, I still cannot do this thing here. Okay, 1253. At that time, the world-honored one emitted hundreds of thousands of tens of thousands of millions of great rays of light from the door of his crown. The white ray, the great white ray, the auspicious sportant ray, the great auspicious sportant ray, the jade ray, the great jade ray, the purple ray, the great purple ray, the blue ray, the great blue ray, the azure ray, the great azure ray, the red ray, the great red ray, the green ray, the great green ray, the gold ray, the great gold ray, the celebration cloud ray, the great celebration cloud ray, the 10,000 wheel ray, the great 10,000 wheeled ray, the jewel wheel ray, the great jewel wheel ray, the solar disk ray, the great solar disk ray, the lunar disk ray, the great lunar disk ray, the palace ray, the great palace ray, the ocean cloud ray, and the great ocean cloud ray. Ở十世尊总顶门上放百千万亿大好相光，所谓白好相光、大白好相光、瑞好相光、大瑞好相光、玉好相光、大玉好相光、紫好相光、大紫好相光、金好相光、大金好相光。再去说什么玉碧好相光、大碧好相光、红好相光、大红好相光、绿好相光、大绿好相光、金好相光、大金好相光、净云好相光、大净云好相光、尖轮好相光、大尖轮好相光、大尖轮好光，宝轮好光、大宝轮好光，日轮好光、大日轮好光，月轮好光、大月轮好光，宫殿好光、大宫殿好光，海云好光、大海云好光。Và lúc bấy giờ trên đỉnh đầu Đức Thế Tôn phóng ra 100.000 vạn ức đại hào tướng quang, bạch hào tướng quang và đại bạch hào tướng quang, lành hào tướng quang và đại lành hào tướng quang, ngọc hào tướng quang và đại ngọc hào tướng quang, tía hào tướng quang và đại tía hào tướng quang, thanh hào tướng quang và đại thanh hào tướng quang, bích hào tướng quang và đại bích hào tướng quang, hồng hào tướng quang và đại hồng hào tướng quang, lục hào tướng quang và đại lục hào tướng quang, kim hào tướng quang và đại kim hào tướng quang, khánh vân hào quang và đại khánh vân hào quang, thiên luân hào quang và đại thiên luân hào quang, bảo luân hào quang và đại bảo luân hào quang, nhật luân hào quang và đại nhật luân hào quang, nguyệt luân hào tướng quang và đại nguyệt luân hào quang, cung điện hào quang và đại cung điện hào quang, bảo hải vân hào quang và đại hải vân hào quang. 1256, số 1256. Speaking of triple jewel, nói về cái tam bảo. Talking about Buddha, jewel. The Buddha is personifies enlightenment. Đức Phật là thuộc về giác. Once enlightened, all the dharmas manifest. Một khi mà quý vị giác ngộ thì tất cả những cái pháp nó thể hiện ra.
And therefore, the Buddha Dharma belongs to the principles. Thành ra vì vậy cái pháp, Phật pháp, cái pháp là thuộc về cái lý. And if you understand the principles, then you naturally will use your wisdom. When you understand the principles, then you will help the wisdom unfold. Khi mà quý vị hiểu được cái lý rồi thì sẽ giúp cái huệ nó mở ra, nó phát ra. And therefore the Dharma and the Buddha is in harmony. Thì như vậy cái pháp, cái Phật là tương hợp với nhau. And you bring forth the Sangha which has limitless merit and virtues. Và lúc đó mình sẽ đem ra cái tăng bảo để cho có đầy đủ cho tất cả những cái công đức. So what happened is that the Dharma, the Buddha Dharma and the Buddha are complete, are perfected. Nói cách khác là cái Phật bảo với tăng bảo là vẹn toàn, là nó hoàn hảo, nó có tất cả hết trong đó. And what happened is that you need another jewel, but it's not perfected yet. Rồi quý vị cần một cái bảo thứ ba, nó chưa được, nó được vẹn toàn, so that you are able to connect with the living beings. Nên cần cái tăng bảo nó còn cái sơ khuyết để mà tạo duyên với là chúng sanh. Because sometimes living beings, when they see perfection things like the Dharma and the Buddha, they are scared. They don't dare draw near. Vì chúng sanh khi mà có nhiều khi chúng sanh người ta gặp những cái mà nó vẹn toàn, cái toàn hảo, tuyệt hảo, như chẳng hạn như Phật với là pháp á, thì chúng sanh có phát cái tâm sợ, ngại, không dám tới gần. Thành phải cần cái tăng bảo là nó còn sơ khuyết để chúng sanh mới có được cái thoải mái mà dám tới gần. So what happens? You need a sangha which still has flaws that enables people, living beings, to feel more at ease and be able to draw near them. Okay? Any questions? It's by design. The sangha is not perfect. Okay? So cái tăng bảo là cái nó chưa vẹn toàn, nó chưa hoàn hảo. Okay? So that's why it enables the living beings to create merit virtues, as well as the sangha, the imperfect sangha, to create merit and virtues by helping living beings. Thành ra cái tăng bảo, cái dùng của tăng bảo là để cho chúng sanh có cái cơ hội để mà trồng phước điền, tạo công đức. Đồng thời cho cái tăng bảo, và cái tăng bảo nó chưa được, nó còn sơ khuyết rất nhiều đó, thì cái tăng bảo có cái cơ hội để trồng phước điền với chúng sanh nữa, để họ tự sửa những cái sai lầm của họ. Okay? Any questions? Twelve 57. Okay. 1257. The Buddha state, referring to the Buddha state, nói về cái cảnh giới của Phật. Okay. Great here refers to the Dharma body virtue. Cái đại á, cái chữ đại trong cái phần kinh này á, nó tượng trưng cho cái đức của cái pháp thân. Okay. And the rays refers to the liberation virtues. Rồi cái quang á là nó tượng trưng cho cái giải thoát đức. And the light symbolizes the prajna virtue. Và cái quang, cái hào là tượng trưng cho cái giải thoát, còn cái quang á nó tượng trưng cho cái bát nhã, đức bát nhã. So the prajna virtues are symbolized by the light.
and adore his crown, the Buddha's crown, where he emits all these lights. Và cái đỉnh môn thượng là cái chóp trên đầu của Phật mà Phật đang phát hào quang ra, refers to one of the 32 hallmarks of the Buddha, where it's invisible opening and at the top of his crown head, and it's said to be invisibly high. Cái đỉnh môn thượng này là một trong 32 cái hảo tướng của Đức Phật. Nó tượng trưng cho cái vô kiến đỉnh. Cái đỉnh này mình không thấy được. Có trên cái đỉnh đầu của Phật, ngay trên cái chỗ cao nhất của Phật, chỗ nó gọi là cái chỗ cao mà không thấy được. Okay, so it symbolizes the wisdom of all modes. Cái đỉnh môn thượng này nó tượng trưng cho cái nhất thiết đạo chủng trí. The wisdom of all modes refers to the wisdom of the Buddhas. Cái nó tượng trưng cho nhất thiết đạo chủng trí. Nhất thiết đạo chủng trí là cái trí huệ của Đức Phật. Có Phật mới có thôi. Okay. Only the Buddhas have this. Okay. And it is the superior cause and the extreme fruition. Cái này nó tượng trưng cho cái siêu nhân cực quả. Có nghĩa là mình trồng cái nhân để mà mình giải thoát hết tất cả, mình đắc được cái Phật quả. Cái cực quả này là cái quả, nó có quả vị có thể cao nhất mình có thể đắc được, chúng sanh có thể đắc được. So it represents that you need to plant superior causes to obtain this unsurpassed fruition. Okay? Any questions, comments? 1258. As far as the light rays are concerned, nói về cái ánh sáng, hào quang, thì they illumine all of the beings of the nine Dharma realms below the Buddha. That's where these rays are designed to do. Cái đỉnh Phật mà phát hào quang đó, phát đủ loại hào quang này, những cái loại là để mà chiếu sáng hết tất cả 9 cái pháp giới mà dưới cái giới của Phật. Okay. And it would light up hundreds of millions of worlds to reveal the sutra's importance to living beings. Cái hào quang này nó chiếu sáng hết hàng trăm triệu của cái thế giới để nó tượng trưng cái sự quan trọng của cái kinh này đối với chúng sanh. Cái chúng sanh nào mà được cái hào quang này mà rọi tới là họ hưởng, họ có duyên với lại cái kinh Địa Tạng này. So in other words, the hundreds of millions of worlds where this sutra, where the Buddha's light reached them, have tremendous affinities with this sutra. Okay, and these manifold light rays serve to remind us to put forth great effort in explaining, lecturing on, printing and circulating this sutra. Thành những cái loại hào quang này để nhắc cho mình biết là mình phải cần bỏ sức để mà giảng kinh, để mà nói pháp, để mà in, để mà lưu thông cái kinh này. Okay. And so that's what we plan to do. This is what we plan to do, is we plan to probably do a printed sutra next year. Thành hy vọng sang năm mình sẽ giảng xong cái kinh này, và khoảng chừng nửa năm, cái phần thứ nhì của năm sau 2011 thì mình sẽ bắt đầu in cái kinh Địa Tạng này. So it'll be second half of next year. That's when we hope to be able to print this sutra. And the printing and circulation sutras is the cause that leads to the development of wisdom. Cái việc in kinh điển là cái công đức rất quan trọng để nó giúp cho mình phát cái huệ. Okay. Highly recommended, because if you want to unfold your Buddha's wisdom,
you want to help out in the explanation of the Buddha's wisdom, how he obtained his wisdom. Tại vì quý vị mà muốn mở cái huệ của Phật á, thì nên phát tâm giúp đỡ cái việc mà giảng nghĩa, cái việc lưu thông, cái việc lưu truyền lại, làm sao Phật mở được cái huệ của Phật. So, and in particular, there are few sutras and commentaries available in the West, and right now the analogy is the ground is parched and waiting for the rain of Dharma, from the Mahayana Dharma. Hiện bây giờ trong cái xứ này, cái miền Tây phương này rất ít về kinh và những cái lời chú thích. Thành ra mình có đại khái có nói là ví dụ như là cái đất nó đang khô rang, đang đợi cái pháp vũ, đợi nước mưa của pháp để nó làm ướt đất. And so the circulation sutra is the analogous to following a Dharma rain. Thành ra nếu như mình lưu thông những cái kinh đó, những kinh đại thừa thì giống như là được làm nước mưa của pháp vậy. Okay. Any questions? All right. 1259. 1259. And the sutra also gives a long list of various rays. Cái phần này kinh nói rằng đỉnh Phật phóng ra rất nhiều cái loại hào quang khác nhau. And so it comes with different names because each ray has a different purpose. Nó có nhiều cái tên khác nhau tại vì một cái loại hào quang này nó có cái dùng nó khác. And for example, the five colors represent the five paths. Hạng như mình nói, cái trong kinh nói có 5 cái màu khác nhau. 5 cái màu đó nó tượng trưng cho ngũ đạo. For example, the blue or the qing, màu xanh hoặc màu thanh đó, tới màu xanh đó, represent the health, tượng trưng cho cái địa ngục. The yellow represents a hungry ghost, màu vàng đó, tượng trưng cho ngạ quỷ. The red rays represent the animals, màu đỏ tượng trưng cho súc sanh. The white ray represent the human realm. Cái màu trắng, màu bạch thì tượng trưng cho cái nhân đạo. And the gods, tượng trưng cho nhân đạo với cõi trời. The black colors, cái màu đen á, tượng trưng cho Atula. So the black represents the Asura paths. Any questions? There's distinction between the small ray and the great rays, the regular ray and the great rays. Kinh nói là phân biệt giữa cái hào quang với là đại hào quang. Okay. Cái hào quang thường á, là cái tướng hào quang thường á, là nó ví dụ cho nhị thừa. So the small color mark, the regular color mark, symbolizes the two vehicles. The great color mark symbolizes the penetrative bodhisattva vehicle. Cái đại hào quang nó tượng trưng cho cái thông Bồ Tát thừa. The short color mark symbolizes a separate bodhisattva. Cái tướng màu ngắn thì nó tượng trưng cho cái biệt Bồ Tát thừa. Whereas the long color mark, còn cái màu trắng, cái tướng màu dài á, they symbolize the Buddha cause and fruition, tượng trưng cho cái Phật nhân quả. Okay, any questions?
1261, 1261. So we go into the white rays, the light rays, đang vâng vào cái nhìn gần hơn những cái hào tướng quang. Okay. So the white ray, hào tướng quang trắng, and the great white ray, và cái đài hào tướng quang trắng. They represent the power of Earth Store Bodhisattva and our sutra to disperse darkness in the world. Nó tượng trưng cho cái khả năng, cái lực của ngài Địa Tạng Bồ Tát, và của cái kinh này đó, nó có thể phá tan cái sự tối tăm trong cái thế giới. Okay. It's one of the 32 hallmarks of the Buddha. Đó là một trong 32 cái hào tướng của Đức Phật. The mark here, when you see the mark, it symbolizes what you can recognize. Okay. Cái tướng là cái gì mình có thể thấy được, mình có thể nhận thấy được, nhận thức được. The ray or the brightness represent the brightness. Cái tướng, cái quang nó tượng trưng cho cái ánh sáng. And the white here, the white here is mentioned first because it's is the first among the colors. Cái màu trắng là được nêu ra đầu tiên hết, tại vì cái màu trắng là thủ chúng, là nó đi trước hết tất cả những cái là màu. The white ray here represents giving. Cái hào tướng quang trắng này nó tượng trưng cho cái bố thí. Because the white essence, okay, tại vì cái bổn, cái bản chất của cái màu trắng is white is the essence of all colors. Tại cái màu trắng là cái thể của tất cả những cái loại màu. Just like the giving is essence of all dharma, cũng giống như cái bố thí là cái pháp, là cái thể của tất cả những cái pháp. If you want to practice any dharmas at all, they are not beyond giving. Nói cách khác, quý vị muốn tu bất cứ cái pháp gì đó, nó không có ngoài bố thí. Okay? And in other words, you practice giving, then you are also planting the seeds to practice all the other dharmas as well. Nói ngược lại, nói cách khác, nếu quý vị mà tu bố thí thì quý vị đang trồng cái nhân để mà tu những cái pháp khác nữa. Okay? And the white ray here is replete with both virtues of the liberation and prajna. Cái hào tướng quang màu trắng này nó có đầy đủ với tất cả những cái đức của giải thoát và cái đức của bát nhã. Okay. And when the three wheel substances are empty, then you can see the real mark of giving, which is replete with the three virtues. That's why it's called great. Lý do nó gọi là đại là tại vì khi mà quý vị tới cái tu cái bố thí tới cái trình độ mà tất cả ba cái tam luân thể nó đều không hết đó, thì lúc đó mình có thể thấy được cái thật tướng của cái bố thí, và nó đầy đủ với ba cái đức của pháp thân, của giải thoát và của bát nhã. Okay, so you do not graduate to the great white ray level until you practice giving for a long time, to the point where you reach the state where the three will substances are empty.
Người ta muốn thành tới cái trình độ này là phải tu bố thí rất lâu, rất nhiều, cho đến khi mà cái tam luân thể này nó đều thành không hết. Okay, any questions? No one wants to know what the three wheel substances are? What are they? I'm glad you asked the question. Thank you for asking the question. I thought everyone is awake, is asleep or something. Có người muốn hỏi là cái tam luân thể là cái gì? The three wheel substances are basically the three aspects of the giving dharma. Cái tam luân thể là ba cái khía cạnh của cái pháp bố thí. What are they? They are one, the giver. Thứ nhất là cái người bố thí. Number two, the receiver. Cái thứ nhì là người nhận cái của bố thí. And number three, that which is given. Cái thứ ba là cái vật mà bố thí, cái mình nhận bố thí. Okay. So what happened is that all the three have to be empty before you accomplish the giving dharma. Nói cách khác, nếu quý vị tu bố thí, thì bố thí phải tới cái trình độ mà nó bố thí mà mình thấy ba cái yếu tố đó nó đều là không hết đó, thì lúc đó mới gọi là vẹn toàn. Bố thí nó đạt được cái hoàn hảo của cái bố thí. Yes. You mean the giver has to see them all as empty? The giver has to see them all as empty before you accomplish it. The giver has to see them all as empty? Yes. They're Yes. all empty anyway. You say, well, okay, but to accomplish it, you don't have to be the giver. You can be the receiver as well. Okay. The receiver sees them all as empty. That's right. So you get to the point where you receive it and you see the giver is empty, you see yourself as empty, you see the gift that you're receiving is empty. Okay, you only worry about yourself. Whether the giver he sees himself, herself as empty or not is irrelevant. It doesn't matter where you are. Wherever you are, you see all three is empty. Okay, does it make sense? See, you do too focus on the cultivation part. I guess. Let's say, I suppose that if the gift was like an animal, if it could see itself as empty, then the animal would, the gift could accomplish it as well. Khi ông hỏi là cái người bố thí phải là thấy nó không là sao? What do you think, Roberta? See, the starting point is a giver. Right. That's a valid point. You start out by giving. Okay, you have to start out by giving first, because otherwise you have no chance to see all three is empty. So the question is valid. The point you made is very valid. The starting point is a giving, and you get rolling, the ball rolling from there. But once you reach the ultimate, okay, there's no more giving. Nothing left. Thành ông này, ông hỏi là, does it make sense, Roberta? You start out by saying, I need to practice giving. Why? Because when you practice giving, that's how you create merit and virtues for yourself. All right? So you practice giving as you go along. The more you practice giving, the more you're able to let go. I need to translate into Vietnamese. Okay. Câu hỏi là cái này, ba cái luân thể này, nó không có nghĩa là cái người cho phải nhìn là không. Tôi nói không nhất thiết. Có thể người nhận có thể là không được. Tại vì đều câu hỏi nó có lý. Tại vì cái câu hỏi này nó chú trọng về cái chuyện về bước đầu mình tu hành là sao. Thì bước đầu tu hành là mình phải tu bố thí. Mình tu bố thí thì mình có
tu hoài tới cái trình độ mà cái tột cùng mình không còn bố thí nữa, thành ba cái nó đều là không. That's the meaning of the three wheel substances are empty, meaning there's no more giving left, none whatsoever. You're very far from it, Roberta, so don't worry about it. So relax. Don't tense up on me and say, I don't get it. Of course you don't get it. I don't get it either. So. I get it. Good for you, because I don't. Thành ra tôi nói là cái ba cái thể này là nó không, là có nghĩa là mình đừng có lo, quý vị đừng có lo, đừng có nói là tôi không thấy cái đó, nó còn tôi chưa thấy nó không. Tôi nói quý vị chưa thấy không được đâu, còn lâu lắm mà tôi chưa thấy không được. Thành ra quý vị đừng hấp tấp, mà không sao hết đó. Mình từ từ mình sẽ tới đó. Okay, it's more important to know that they are supposed to be all empty. That's all you need to know today. Ngày hôm nay mình chỉ cần nhớ ba cái đó đều là không hết. Okay, that's the direction we're going. Mình tu, mình sẽ tới cái chỗ đó. When you practice Mahayana, you have to go evolve in the direction where all these three wheel substances are empty. There's no beginning, there's no end. That's why they call three wheels. Thành ra cái này là cái tu đại thừa nó sẽ tới dẫn cái vị tới cái hướng đó. Cái hướng là ba cái tam luân thể này nó là không hết. Cái luân đó có nghĩa là không có gì bắt đầu, không có gì phân biệt ở trong đó. Okay. Yes, question. Right. Well, when you see yourself and say you're the giver, you see yourself and the gift and the receiver of the gift is empty. Doesn't it become rather hard to have a motivation to give anything? Hỏi là nếu như mình người bố thí, mình là không, mình cái người nhận cũng là không, mà cái vật cũng là không, thì mình bố thí làm cái gì? I'm not there yet, so I don't know. To tell you the truth. Hỏi cái này hơi khó trả lời, tại tôi chưa tới đó, làm sao tôi biết dám trả lời cho quý vị được. Okay, it's kind of difficult to kind of imagine what it's like, because I have no idea. Tôi nói tôi trả lời không được, tại tôi tưởng tượng không ra nè. I cannot possibly imagine my giving you one, you know, my giving you a car the car is actually empty. That it baffles me. Tại vì đối với tôi cho một chiếc xe hơi, đối với tôi chiếc xe hơi để không thể nào nó không được hết. Anyone agree with me? Everyone agrees with me there? You give a car, definitely the car is empty, especially if it's a Mercedes or a red Ferrari. Nhưng mà cái gì cho chiếc xe, tôi chắc chắn chiếc xe không thể nào là không được, tại vì nhất là chiếc xe Mercedes và chiếc xe Ferrari. Agree with that? It cannot be empty, still there at the same time. It better be empty, otherwise it's too confusing. Yeah, it is confusing. It's supposed to confuse you at this point. It's normal to be confused. That's right. Now, it takes time. It's just like you, my mentioning there's something called algebra to a kindergarten. The kindergarten children cannot possibly understand algebra, but they should hear about it, okay, so that they know there's something there worth looking at. That's all it is. Okay. Thành ra giống mình dạy con nít vậy, mình dạy cái đứa trong mẫu giáo, mình dạy là what's algebra in Vietnamese? Hả? Toán đại số. Mặc dù cái đứa con nít nó chưa hiểu toán đại số, đều mình phải nhắc nó biết có cái gì tên gọi là toán đại số để mà nó biết cái phương hướng mà nó đi. Okay. Same thing. You need to understand that you stay in school is like practicing giving. Thành ra giống như biểu khuyên tụi nó tiếp tục đi học, tức là giống như là khuyên quý vị phải tiếp tục bố thí. So if you keep up your schoolwork, you keep up your giving practice, you will reach, you graduate. Eventually you graduate in those levels. Quý vị cứ tiếp tục bố thí, từ từ nó sẽ được tiến về cái phía đó. Okay?
All right. So the question is, so if everything is empty, where is the motivation to practice giving? Nếu tất cả nó đều không hết á, thì làm sao mà mình còn cái sự ham muốn để mà bố thí nữa? How do you answer that? Sao trả lời cái đó bây giờ? Ni sư trả lời sao bây giờ? Tất cả đều không thì bố thí làm cái gì nữa? Phí thì giờ bố thí làm cái gì? Thế cô thấy dễ sợ không? Mình ngồi đây nó hỏi mấy câu mình trả lời không được đây. Nó hỏi toàn chịu cảnh giới Phật không mình chịu thua. I tell her, I ask her, what do you say? She explained something. I said, you see how scary it is. You sit here, you speak Dharma, and they ask you a question about the state of a Buddha. Try to figure it out. Cái đó là lý thuyết thôi. Cái này nó hỏi bây giờ nếu như tôi không biết cái đó là cái gì, để nó nói bây giờ nếu thiệt sự nó không, tại sao tôi phải bố thí làm cái gì nữa? Chết giấc với nó. She says, if you give and hoping somebody reciprocates you, then you have to go beyond that. Cái đó chưa phải là không. Nếu mình cho mà mình không mong người ta báo đáp mình nữa, cái đó vẫn chưa phải là không nữa. Nó còn xa lắm. So I said, my answer to her point is that if you get to the point where you can give and expect nothing back in return, that is still very far from the three wills being empty. Still very far. Okay? I'm not even at that level yet. I'm talking about Mercedes and Ferrari. I don't see it as empty yet, so never mind about it. Okay? So you see the gradations. Yes? It's not even a related point. There's something there. I'm trying to illustrate the point. That is, you can read the book so much. Okay? But which theory do you use from the books if you ask to answer the question? It's no theory to answer that question. Yeah. Yes. Thầy con nghĩ cái khấn trong này có nghĩa là vô lậu, mà nếu những người cho vô lậu thì con hiểu rõ, nhưng mà người nhận mà lại vô lậu thì con không hiểu. Vậy là cái vật thì là không có cái vật cho, nó không có cái suy nghĩ gì thì mình nói vô lậu con không hiểu. He says this refers to something unconditioned. So he understands, for example, the some part of it is the giver cho vô lậu, huh? Yeah. So the act of giving is unconditioned, okay? But the giver being unconditioned is not clear. And the receiver being unconditioned is not clear, and the gift being unconditioned is not clear, right? Yeah. So that's a problem he has. So the principle is that it's unconditioned, but the three being unconditioned is he doesn't quite get it yet. So he's going to a theory that is a little bit lower level than emptiness, but that's he's getting close, okay? But that's still theory. Okay. Nói rằng anh Tàng nói rằng là cái đại khái là về cái khái niệm này là về cái vô lậu. Okay. Thì mình phải nhìn đó, nếu cái bố thí là vô lậu thì mình phải nhìn ba cái đều vô lậu hết, cái người cho, người nhận với là người cái đồ cho đều vô lậu. Thì cái cho vô lậu thì còn trên lý thuyết thì còn ba cái kia nó vô lậu thì còn nó hơi mơ hồ một tí. Okay. Anyone else has any idea? Danny, what do you think?
you're the well-read person of Mahayana. How do you answer this Western gentleman here who wants to know, if it's empty, why do I bother giving? Why are you wasting my time? Typical Caucasian guy. Well? I remember you said about the eighth ground bodhisattva. Yes. What about him? You said they That's right. Keep going. You're right. You illustrate how tough it is, even when you get up there. Everything is empty. I don't need to do anything anymore. Right? He's referring something that's very good. Exactly the state. Ông này nó hay lắm. They said, excellent, by the way, Danny. Thank you for bringing it up. I forgot about it completely. Ông này nói hay lắm. Nhắc lại cái chuyện này. Cách mấy năm trước tôi kể cái chuyện là cái người Bát Địa Bồ Tát đó. Cảnh giới họ tới cười lắm. Họ tới cảnh giới Bát Địa Bồ Tát như Ngài Hư Vân vậy. You see the eighth ground bodhisattva like a venerable Shijun. When they reach there, that state, they see everything is empty. They see no more need to cultivate. Họ tới cái Bát Địa Bồ Tát á, là họ tới cái cảnh giới là họ thấy tất cả nó không rồi, không cần tu nữa. Họ thấy tu không còn tu luôn nữa. Even cultivation is empty itself. There's no need to cultivate anymore. Ngay cái tu cũng là thành không luôn nữa. Thành hò không có tu nữa. Wouldn't that be nice? Wouldn't that be nice to have that kind of problem? It's the kind of problem I wouldn't mind having. Let me put it that way. Okay. Tôi nói thiệt quý vị, đối với cá nhân tôi, nếu vào cái cảnh giới mình có thể thấy tu mà không còn gì để mà tu nữa thì tôi sẽ không phàn nàn đâu. Okay. Precisely. That's the state of the eight ground bodhisattva. Only when you reach that state, that's when you see those three things are empty. Okay? Not quite. It's still not quite empty yet. Để sự thật nói quý vị biết, ngay cái Ngài Bát Địa Bồ Tát đó, vẫn chưa thấy ba cái đó là không. What does he not see is empty? Hả? Cái ông Bát Địa Bồ Tát này không thấy cái gì không? Think about it. Nghĩ cho kỹ đi. Sư cô nghe tôi hiểu, hai sư cô nghe tôi nói có hiểu không? Cái Bát Địa Bồ Tát mà tới cái trình độ như Ngài Hư Vân á, họ nói tôi là không. Okay? Phật là không. Phật Pháp là không. Chùa là không. Tu là không. Thì tôi tu làm cái gì nữa? Đây là cái cảnh giới mà ông này cũng hỏi. That's a question that pertains to you. Oh, he sees himself as empty. Definitely he sees himself as empty. I can assure you of that. Ông nói, nhiều khi ông Bát Địa Bồ Tát chỉ thấy mình là không, cho nên tôi cam đoan với ông Bát Địa Bồ Tát thấy ông là không rồi. He sees everything else, see all objects as empty. Ông thấy tất cả những vật đều không nữa. Yes. See people is empty. Ông thấy người cũng là không nữa. What else you want to know? Then why bother cultivate? Right? Thành còn gì mà tu nữa đâu. Nothing to look forward to, Janice. There's no more sun. There's no more future. No more, nothing. So what for? Why do I have to go to work anymore? Isn't it scary, Janice? You reach that level and you say, my God, I have no reason for me to live anymore. Tôi hỏi học trò tôi chọc quê học trò tôi nói tới trình độ mà nhìn đứa con mình nó là không. Thành là mình buổi sáng mình thức dậy mình không cần phải đi làm nữa. Tại mình đi làm hay mấy nữa, mình đi làm để nuôi cho nó. Bây giờ nó là không, mình nuôi nó làm cái gì nữa? Thành không cần đi làm nữa. Tôi hỏi con có nghĩ như vậy nó dễ sợ. Nó trả lời, nó nói tôi là nếu như vậy thì quá quý đấy. Như sư nghĩ sao?
Không còn nữa. Rồi sao nữa? Ông này đang kẹt chỗ nào? Cái nào là chết đó, nó hỏi, tôi hỏi cái hỏi này, this is an excellent point, Danny, which illustrates what my reply to him. This is exactly the problem of the eight-round Bodhisattva. Cái này, and I am grateful to you, Danny, for bringing it up because it's exactly the subtlety of the nature of ignorance. Because you look at everything, it's empty. And you say, how nice. I don't need to do anything anymore. Bởi vậy cái chuyện ông này, ông Danny, ông Nam, cái chuyện Ngài Bát Địa Bồ Tát đã nêu ra cái câu chuyện đó là nó chứng minh cho thấy, những ví dụ cho thấy là cái trình độ, cái sự không của này, ba cái đều không ấy. Không còn cái gì để không còn gì mà làm nữa. Thì tu làm gì nữa? Why bother cultivating? Hả? Không có hòa đồng gì đâu hết. Nó tất cả ông thấy tất cả cái gì đều là không hết rồi. Yes. Absolutely. Không hỏi không đâu. Anything else you're unclear? Anything else you're unclear about? Yes. Ông hỏi về cái pháp, ông có nhìn ông Bát Địa Bồ Tát, ông nhìn cái pháp là không. Ông nhìn Phật là không, đều không hết. Muốn thắc mắc gì nữa? What's the point cultivating? It's nothing to cultivate. Even cultivation is empty. You said there was something you thought wasn't empty. Cái này là chân không? Ông thấy chân không? Ngài giác ngộ rồi, Ngài thấy được chân không? Ngài Như Vân thấy được chân không rồi. Thì đúng rồi, ông thấy cái đó luôn nữa. Nhưng đều cái thắc mắc là nếu như vậy thì tu làm cái gì nữa? Bố thí làm cái gì? Tới chùa làm cái gì? Vãng sanh làm cái gì? Tới đó dễ sợ lắm. Tới đó từ giờ thầy Vĩnh Hóa nói cái gì lo vãng sanh, cái gì tới đó vì nói vãng sanh làm cái gì? See, this is a scary part for me professionally speaking, because I'm the one who advocate you should obtain rebirth, right, Janice? Okay, so if I advocate that you obtain rebirth, I teach you, you reach the 8th ground Bodhisattva, you get there, and Roberta says, hey, hallelujah! I don't need for rebirth. Boy, my master has been pulling my legs. There's no need for rebirth. Tới đó, trước giờ tôi đã dạy học trò tôi theo thầy tu đi để mà vãng sanh, rồi lỡ dạng theo tôi tu tới trình độ mà được tới Bát Địa luôn, tới Bát Địa một cái nhập được Bát Địa mới quay là gõ cửa hỏi cái thầy này, thầy bây giờ có cần vãng sanh làm gì nữa? Trước giờ thầy bịp chúng con. So what's the problem? Big problem. That's why the 8th ground Bodhisattvas, they don't cultivate anymore. They stop. Cold turkey. And they sit there. Suspended. Thành ra cái Ngài Bát Địa Bồ Tát đó, khi mà tới cái cảnh giới họ thấy tất cả đều là không hết. Thành ra họ ngừng lại, họ nói không cần làm gì nữa hết. Yes, Janice. What to do? What? He teaches others, but he still sees it as empty. You don't know? Of course not. Well, it's if you go beyond that, that's when you get to you see why where he's stuck.
You're not there. You're still below it, and you have no clues. Just the same, he has no clues on what to do. He says, because he sees everything is empty. What's the point? You see your potential, kiddo? It's a serious problem. It's not intellectual. This is real at the enlightened being's state. It's not intellectual exercise. It's the true wisdom they have. They see everything's empty. So they stuck because of that knowledge. Thành ngay cái người giác ngộ nữa. Even when you reach the 8th round Bodhisattva, you become enlightened. And you see true emptiness. You see wonderful existence. You still can get stuck because you see it's as too empty. Thành ra ngay những cái người mà giác ngộ đi nữa, tới trình độ cao như Địa Bát Địa Bồ Tát, vì họ có cái huệ họ nó quá sâu xa này, họ cũng bị kẹt như thường. And you know what happened? Then he knows what happens. What has happened? Chuyện gì phải xảy ra? Bát địa là bất động địa. Sau này sẽ có. Trong tương lai tôi sẽ giảng mấy cái địa tí. So what to do? What has happened? Chuyện gì phải xảy ra? The Buddha knows about it. Phật biết. Tới ông Bát Địa này bị kẹt. Phật lật đật phải chạy tới. So the Buddha has to go to him and say, hey, listen, enough this nonsense, this emptiness. You better cultivate. So the Buddha says, you cultivate. Yeah, the Buddha has it. The Buddha came, the Buddha comes, the Buddha actually personally come and say, you cultivate. Never mind about cultivation empty. You cultivate. You get that, Janice? The Buddha says, there's no need to explain to this boy here or this girl here. He's confused. I only tell him to do one thing. You cultivate. That's how you get out of it. Isn't that wonderful? Kim Địa nghe có hiểu không? Nó kẹt rồi, mình giảng nó vô ích. Cái huệ của Phật nó hay chỗ Phật nó hay, mình không cần giảng nó tin mình chỉ biểu nó tu thôi là nó tự động giải quyết vấn đề nó. Bố thí tiếp đi. So this is the Buddha's wisdom. You see, he doesn't try to convince you. He says, see how wise I am. I have the solution for you, and so on, and you can get going, and you try to explain things. The Buddha comes in and says, cultivate, continue to practice giving. That's all he does. If you continue to practice giving, then you get out of it, that state. Thì quý vị tiếp tục tu bố thí thì tự động sẽ thoát được cái kẹt ở đó. The example is very important to illustrate 2 points. Hai cái ví dụ này nó quan trọng tại nó cho quý vị thấy hai cái khía cạnh của cái tu hành. These very, very important aspects of cultivation. Hai khía cạnh tu hành rất quan trọng, quý vị phải nhớ. And you need to be grateful to Danny for bringing it up, because I was about to bring up only one aspect, but because of his example, I'm bringing up the second aspect. Okay? Nên quý vị ngày hôm nay tôi phải cảm ơn ông Danny, quý vị cảm ơn ông tại ông nhờ ông hỏi, ông nêu cái trả lời ông như vậy mà tôi mới giúp. Tại vì trả lời cho ông đó, tôi phải nêu giảng cái vị hai khía cạnh thay vì tôi chính giảng vì một khía cạnh thôi. Okay? Only because of him. That's why I'm throwing in another one free of charge today. Okay? Ngày hôm nay là tại vì nhờ ông tôi tính giảng một mà thành ra phải giảng hai để trả lời cho ông. Okay? Number one. Thứ nhất, even when you become enlightened,
Mặc dầu khi quý vị giác ngộ được rồi đó, okay, vẫn còn bị kẹt như thường. You still stuck. You still get stuck. Never mind about right now. Đừng có nói chuyện ngày hôm nay nghe Kim. Ngày hôm nay mình chưa giác ngộ, mình kẹt đại kẹt. Mà khi những người mình giác ngộ rồi vẫn còn bị kẹt như thường. Nó dễ sợ như vậy đó. This is why cultivation is so fascinating. There's so many twists and turns. Thành ra cái tu hành nó ly kỳ dễ sợ. Nó có nhiều cái uẩn khúc dễ sợ. Ngay cái người giác ngộ cũng chưa thấy nổi nữa. Even enlightened beings cannot see around the corners. With all the spiritual powers, with all the wisdom. Cái người, quý vị phải nhớ, một cái ngài Bát Địa Bồ Tát đó, đại trí huệ, đại thần thông nè, ok, mà lúc bị kẹt vẫn bị kẹt như thường, vẫn chịu thôi. So what happens? You still need a good known advisors who will come at the right time to tell you what to do, give you the right instructions. Thành ra trong trường hợp vậy, quý vị vẫn cần cái người đại thiền tri thức để tới lúc mình bị kẹt đó sẽ tới nhắc cho mình biết cái phương pháp để mà giải thoát. You cannot say, for example, can you say, now the master explains to me, I'm going to program myself. Jhana says, I'm going to program myself. No way I'm going to be stuck. I'm going to get to the 8th crown Bodhisattva. I have the solution already. I will continue to cultivate. Okay? That's what I was thinking. I know. Really? Wow. You're too smart for your own good. Thành có người nói, có thầy ngồi suy nghĩ nói là tôi bây giờ tôi biết rồi, thầy nghe thầy Vĩnh Hóa giảng như vậy thì tôi biết rồi, tôi tiếp tục tu, khi nào tôi đắc được Bát Địa Bồ Tát đó, tôi tự nhắc tôi á là tôi phải tiếp tục tu bố thí, không được ngừng lại. Ok, không cách nào tôi bị kẹt như thế đó. Guess what? If you do it like that, Janice, guess what happens? Nếu quý vị mà làm trước như vậy, chuyện gì xảy ra? Hả? You will not be stuck on that, that's for sure. If you like that. Nếu quý vị chắc chắn mà đó có trước cái chìa khóa đó rồi, chắc chắn sẽ bị kẹt ở đó. But guess what? You be stuck on something else. Which is it? Which is what? Không kẹt ở đó thì kẹt cái khác. Kẹt chỗ nào? You be stuck on 7th round Bodhisattva. You'll be stuck on 7th round. You won't make the 8th because of that preparation. Isn't it fascinating? Isn't it funny? You think you have a solution. Why? Because you still see something as being stuck. Therefore, you do not see it's empty yet. So that you don't get stuck at 7. Oh, right. Good. Don't be too smart for your own good. Thành hỏi tại sao về thầy kể cái chuyện này làm cái gì? Tôi nói kể cái chuyện để quý vị đừng có bị kẹt ở thất địa. Before you get to 8, don't forget you have to go through 7, go through 6, go through 5, go through 4. Muốn tới bát địa phải qua thất địa, lục địa, ngũ địa, tứ địa. Okay? Not so fast, my friend. One thing at a time. Okay? So anyway, don't be too smart for yourself, because if you, at this point, you program yourself like Kim Địa in the back there says, I'm going to program myself. When I get 8th round, I bring up the program, 8th round Bodhisattva program, Kobo routine. Okay? I said, continue to practice giving. Okay? Can't do that. If you have that program, that means that you still have something that's not empty yet. Agree? See the problem? Quý vị thấy không? Có nhiều người khôn dễ sợ. Ta nói là tôi biết trước là trước khi mà tôi trồng sẵn cái nhân, là khi mà tôi được bát địa một cái, được có cái nhân, tôi keo cái nhân ra, tôi nói là phải tiếp tục tu bố thí.
Cái kẹt ở đó là nếu quý vị có sẵn cái nhân như vậy, tức có nghĩa quý vị vẫn còn một cái nhân mà nó không chưa là không, thành không thể nào mà đắc được bát địa hết. Tại bát địa phải cái gì? Tất cả đều là không hết. Remember, 8th ground bodhisattva, everything has to be empty, including that Kobo program. Tại vì muốn đó, tới đó là không còn cái gì hết mới tới đó được. Đằng này mình còn một cái mà, làm sao mình tới đó được? See the catch-22 problem? Got that text? You see, that's what happens when you're way too smart for your own good. Okay? That's why I'm telling Janice, because I'm worried that Janice is going to program ahead of herself. Okay? Thành ra tôi phải nói trước để quý vị đừng làm chuyện đó. Okay, so we know the problem. That's one aspect. You still need someone to tell you, okay, that you're stuck there. Thành quý vị hiểu cái khía cạnh đầu tiên á. Mặc dù quý vị giác ngộ, quý vị có trí huệ đó rồi, vẫn bị kẹt mà không biết mình bị kẹt. Và có người tới dắt mình, tới nhắc mình. Okay? Number two is that if you say that I don't need to cultivate, aren't you saying that non-cultivation is not empty? Yeah. That's what you're saying, aren't you? Này, không phải trật rồi, cô trật rồi. Không có liên quan gì đó hết. Không có liên quan đến cái này. She referred to the 42 section sutra where it says you cultivate, yet you don't cultivate. You have a thought, yet you have no thought. It has nothing to do with that. Okay, nothing to do with our example, our point. Cái mà tôi muốn nói quý vị nghe, cái kẹt thứ nhì mà quý vị phải nghĩ tới á, nếu như quý vị nghĩ là mình không cần tu nữa, có nghĩa là quý vị coi cái không tu á, là nó không phải là không. Đang bị kẹt cái đó mà không thấy. Vì vấp ở cái chỗ là thấy không tu không phải là không. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Next. 1262. The auspicious sportant ray, the great auspicious sportant ray. Cái hào tướng quang điềm tốt và hào tướng quang điềm tốt lớn. To bring about auspiciousness, when this light ray illumines you, then good things happen to you. Được cái hào quang này mà nó chiếu tới mình thì mình có những cái chuyện may mắn nó xảy ra trong cuộc đời mình. Okay, good things happen. Wouldn't have any audio problems. Today we have no audio because I busted the amplifier. So I have to bring another amplifier to the temple tomorrow. Anyway, so it had the Buddha's auspicious ray, important ray shown on me, then I wouldn't have this problem today. Tại ngày hôm nay mà được mà hào quang của Phật mà chiếu tới thì chắc là không bị cái vấn đề nào rồi. So I guess it's my deficiencies. The auspicious ray, cái hào tướng quang điềm tốt á, represents the precepts. Nó tượng trưng cho cái giới. Okay, it stops evil, and when you stop evil, then all the good spring forth, making everything auspicious. That's how things are auspicious. Nó tượng trưng cho là cái giới là tại sao?
cái giới là ngừng lại cái ác. Mình ngừng cái điều ác, điều xấu, thì những cái điều thiện, điều tốt á, nó mới hiện ra được, nó mới lộ ra được. Thành ra nó đem lại cái sự cát tường, đem sự may mắn cho mình. Any questions? And it says great, auspicious, important ray, because great here occurs when you reach the state where you can see the true mark of the precepts. Cái lớn, cái đại này là khi mà quý vị tới cái cảnh giới, cái trình độ mà có thấy được cái thật tướng của cái giới. What is the true mark of the precepts? Cái thật tướng của giới là cái gì? I'm asking on text behalf, of course, because he's still struggling with these different words. The true mark of the precepts is emptiness. It's true emptiness. Cái thật tướng của cái giới là cái chân không. Okay. What does it mean? Chân không nghĩa là sao? Cái giới là chân không nghĩa là sao? Tức là không còn giới nữa. Its meaning is no more precepts. Không còn giới nữa. Hả? Thể nó là gì? So, when the precept, the true mark of the precept is true emptiness. Nếu cái thật thể, thật tướng của cái chân, của cái giới là chân không, thì như vậy cái giới là gì? The precepts becomes empty. There's nothing there. Nếu mà thấy thực sự cái giới nó không có gì hết. Hiện bây giờ quý vị thấy, right now, you see precepts as inconvenient. Right, Janice? Hiện bây giờ quý vị thấy cái giới là cái nó bất tiện. Đúng không? I like to go drinking, and yet the precept tells me I cannot. Therefore, I don't want anything to do with precepts. Quý vị nói tôi muốn uống rượu, nhưng điều giới không cho phép tôi uống rượu. Thành ra tôi không muốn thọ giới làm cái gì hết. Thọ giới nó bất tiện quá này, tôi uống rượu không được. Okay? So now precepts is just too inconvenient. Hiện bây giờ mình cái giới nó rất là bất tiện. You reach a state where you see the true nature of the precepts. Nếu quý vị tới cái cảnh giới mà thấy được cái true mark meaning chân xiang, right? Để thấy cái thực tướng của cái giới là nó không, thì lúc đó quý vị có quyền uống rượu. Then you can drink. Why? If you reach that state, you can drink. But until then, you can't. Nếu quý vị mà tới cái cảnh giới đó rồi, thấy được cái thật tướng đó rồi, thì có quyền uống rượu. Mà trước khi mà thấy cái thật tướng đó thì không nên uống rượu. There's a difference. If you can see it as empty, you can drink. If you cannot see it as empty, don't drink yet. Phải nhớ như vậy. Cái tu, this is a subtleties in cultivation. Okay? Nếu thì cái này là cái khéo léo của cái tu. Nếu mình chưa thấy được nó là không, giới là không, thì mình không nên uống rượu. Mình không nên làm bậy. Mà khi mình thấy được cái giới là không rồi, thì lúc đó mình có quyền làm bậy. Okay. Anyway. All right. That's how I explain the true mark. Cái đó là tôi giảng nghĩa cái thật tướng như vậy đó. Okay. Any questions? Ai có thắc mắc gì không?
Why do I say that it's okay to break precepts once you see the precept substance being empty? Này, tại sao tôi nói quý vị là khi mình nhìn thấy được cái tướng, thật tướng của cái giới là nó không thì quý vị có quyền làm bậy. Nghĩa là sao? This is to counter some people's objection that precepts are inconvenient. I say no, they're not. Because if you cultivate, it starts out as being inconvenient, but eventually becomes so convenient, anything goes. Thành ra tôi giảng cái này như vậy là để cho quý vị, để cho giảng nói soi sáng cho vài người suy nghĩ. Phần lớn người ta nói tại sao giới thể nó phiền quá, nó rườm rà, nó cản trở tôi đủ thứ hết á, nó không cho làm cái gì hết. Giới nó rất là bất tiện. Tôi nói bất tiện là tại vì còn cái vô minh. Còn nếu bắt đầu phải tu với bất tiện như vậy, mình phải gò bó mình. Rồi sau này khi mình tu mà đúng đường đúng lối thì tự nhiên cái gò bó nó biến mất luôn, nó thành không còn gò bó nữa. So you start out with being confining yourself on the right tracks, on the right rails. If you stay there long enough, you are hindrance free. Nếu quý vị chọn cái đúng con đường đi, mà đi tiếp tục đi như vậy đủ xa thì những cái gò bó nó tự động nó biến mất. Whereas if you do not choose the right tracks, you cannot be free from all those hindrances. Ngược lại, nếu quý vị chọn con đường trật đi thì quý vị sẽ không bao giờ thoát được những cái gò bó hiện bây giờ quý vị đang có. Does it make sense? Vị nghe có đồng ý không? Right now you have so many hindrances and you say, oh, I'm so happy. Hiện bây giờ quý vị có nhiều cái gò bó dễ sợ. Okay? Và quý vị nghĩ là cái đó không phải là gò bó. You don't think they're hindrances. Right? And you're so happy. For example, ví dụ, what are some of the hindrances right now you have? You don't think it's hindrances. Chẳng hạn như bây giờ quý vị có những cái gì gò bó mà không coi là gò bó. Yes. Gossiping, okay, nói chuyện thị phi. Okay, it's so much fun, right? Why can't we gossip? It's a natural thing to do. Không nói chuyện được với ai buồn chết, không có chuyện nói. What else? Có người khác gò bó người khác là gì? Lan, what's your gò bó của Lan là gì? You have two big hindrances. Okay? Là cái gì? What are they? Lan, what are your two hindrances? They're huh? Lying. They're not. Don't get so personal. You keep those personal things to yourself. Okay, it's not a good place to bring them out. Tôi hỏi Lan có hai cái gò bó rất lớn. Hỏi là cái gì? Lan ngồi cái đắn đo hoài. Cuối cùng mới nói láo. Tôi khuyên nói những cái lúc này nó không phải lúc mình thô lộ hết tất cả. Okay, tùy nơi tùy chỗ. Yes. Ông nói tất cả những mình thấy đều gò bó hết. Chẳng mình thích đồ ăn, thích nghe nhạc, mình thích đi coi cine đều là gò bó hết. It's too depressing. Don't get so depressing. Đừng nói chuyện như vậy thì chán đời, làm tôi chán đời. Vừa phải thôi. You have to be reasonable. You have to live with some hindrances, right? Cái gò bó nó nhiều như mình phải sống từ từ. You have to undo them one by one. You cannot say I'm wipe out everything. I cease to live. You become a eighth ground bodhisattva immediately. Nothing hinders you anymore. Only intellectually. You only can convince yourself that I'm hindrance free. Only intellectually. You only fool yourself. Deep down, you're still so attached even to the thought of being hindrance free. Tôi nói ngay cái tâm gò bó đó, nói là mình có thể mình không được cái gò bó là tại vì tôi nói mình có thể đạt cái cảnh giới đó bằng cách là với cái trí thức của mình thôi. Mình tự nói mình không bị gò bó nữa.
Tôi không có gò bó đâu. You tell yourself, I'm hindrance free, I'm hindrance free. Look at me, I'm so free, I'm so carefree. Nhìn cái vị coi, tôi là không có cái gì gò bó tôi được. Thấy tôi không? See, I'm a left home person, I'm hindrance free. What have you seen? Okay? Intellectually you convince yourself you're the case, but you're not. Cái đó là cái dùng cái trí thức mình đó, để mình tự thuyết phục lấy là mình không bị gò bó. Nhưng để mình vẫn quên rằng mình đang bị gò bó vài cái mà mình đang nghĩ là mình không bị gò bó. Does it make sense to you, Roberta? No? It's the thought that you're hidden free, that you still attached to. Therefore, you really are not hindrance free. Because if you're really hindrance free, you don't even bring it up. Agree? You bring it up because you see it as something that could possibly hinder you. That's why you bring it up. Right? Does it make sense? If it's nothing at all, then you don't even talk about it. Để hỏi có hiểu được không? Thì tôi hỏi là tại sao mà khi mà mình đem nó lên mình nói, mình khô hào mà nói tôi là không bị gò bó gì hết đó. Ok? Tức có nghĩa mình đang bị gò bó. Mình đang bị gò bó bởi cái tư tưởng mình không bị gò bó. Tại nếu thực sự mình không bị gò bó, không có gì để mà đáng nói hết. Ngay cái tư tưởng không đáng nghĩ nữa. Including a thought that says I'm hindrance free is a hindrance itself. Cái tư tưởng đó là một cái gò bó. Yes, question. Thầy, nhưng mà mình cố tìm coi cái gì gò bó thì mình không thấy cái gò nghĩa là mình không bị gò bó, không thích gì. Lúc đó mình giác ngộ rồi. So he says, if I look for something that hinders me, I find nothing, that does mean I'm hindrance free? I say, yeah, you're enlightened. It's that easy, Janice. It's so easy. Just look, if you cannot see anything, you're hindrance free. Oh, hallelujah, you're enlightened. Praise the Lord. Tôi nói nếu quý vị được như vậy là quý vị quá giác ngộ rồi. Mình đâu có gì gò bó mình nữa đâu. Mình là giác ngộ rồi. Okay. Tạ ơn trời đất. If you look for hindrances, then you are hindered already. Nếu quý vị đang tìm cái gò bó là quý vị đang bị gò bó rồi. Right? Còn cái tìm là còn gò bó. If you're still looking, you are hindered. Còn tìm là chết. Không được tìm. No seeking. Does it help? Roberta, does it make sense? No, it doesn't. If you're looking for obstructions or hindrances, then somewhere deep down inside of you, you says, I'm being hindered. Therefore, that thought right there is a hindrance in your cultivation. You start out with recognizing you're hindered already. How can you find nothing? It's there, right there. It's right in front of your eyes. And you were looking for something that hinders you. It's right there. That thought hinders you right there. You should have no thought at all of hindrance. Does it make sense? You see, this is subtlety that you cannot use intellectual discussion. Okay? Cái nào là cái uẩn khúc mà khi mình không thể dùng cái trí mà suy luận nó được. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so remember, just go to the temple, nhắc lại quý vị, tới chùa,
Go to the temple, recite the Buddha's name, niệm Phật, tụng kinh, recite the sutras, eat lunch, dùng trưa, listen to sutra lecture, nghe giảng kinh, and then you go home. Xong rồi đi về. Okay? Just do it on like that, and don't think of it. Then you have a chance for hindrance free, to be hindrance free. Nếu các vị làm như vậy thôi, chỉ làm như vậy thôi, không cần suy nghĩ, thì có cái cơ hội để mà được gọi là không bị gò bó. If you deviate from that, especially if you go to repaying kindness temple, that's the best way. Nhất quý vị tới cái chùa báo ơn nó tốt nhất á. Okay? Thì cái cơ hội gò bó, không bị gò bó nó rất là cao. So your chance of being hindrance free is very, very high. Yes. Yes. Rồi gò bó. Absolutely. Okay. So he says, if I follow the schedule, I go to the temple, and every now and then I miss the chance to go to the temple, and something is missing inside of me. Is a hindrance? I say, absolutely. Okay. Right now you are hindered. Hiện bây giờ cái cảnh giới mình đang bị gò bó. Okay. So you have to live with that until you reach a level where you no longer hindered. Mình phải chịu thôi. Kiếm làm cái gì? You cannot see. Tại vì cái hoàn cảnh đó, nó không cho phép mình đi tu, không cho phép mình tới chùa. Thì cái đó là một cái cản trở trong cuộc đời mình. Thì cái đó là cái gò bó của mình. Mình đâu chạy đâu được, mình phủ nhận nó cũng chừng đó thôi. So I say, if you're hindered and you cannot go to the temple, maybe the son doesn't want to get up early enough, or he's sick. Okay, it's a hindrance. That's part of that's where you are right now. That's your obstruction, your hindrance. You have to live with that. Nothing you can do about it. Okay? Any questions? Any other questions? Ai thắc mắc gì không? She says, the sutra says, if you're seeking, any kind of seeking is like putting a head on top of a head. Trong kinh nói rõ ràng lắm, những cái kinh Thủ Lăng Nghiêm nói rằng nếu mình tìm cầu thì giống như mình gắn cái đầu trên cái đầu mình có bây giờ, nó hoàn toàn nó không cần thiết. It says, the question is in the Shrangama Sutra. It says all the Buddhas only has one pathway to Buddhahood. So where does it begin? Sao chưa? Another question. Based on your cultivation experience, how can I make my thinking to get my thinking mind to stop? I don't know. Tôi không biết cái phần đó. Cái tóc tôi nó chạy hoài. My mind is always thinking. I'm always planning to purchase a bigger temple, so I can't stop thinking about big temple. So I don't know how to answer your question. Tâm tôi lúc nào tôi đang mưu toan mua cái chùa lớn hơn nữa, thành ra cách nào tôi ngừng được á, thành tôi trả lời cô không được. If I tell you anything else, I would be lying.
Nếu tôi mà nói khác là tôi đang bịp với cô. Tôi bây giờ tôi tâm chưa ngừng, tôi trả lời cho cô được. So right now my mind is still spinning, therefore I can't answer her question yet. I'd rather not answer her question yet. Chừng nào nó ngừng thì tôi trả lời. When my mind stops, then I will, maybe then I answer her question. Yes, Janice. Who? Ruchin? What question? What's her question? Her question absolutely is different. Okay, that's different. It's not thinking. Now it's worries. It's different. Very different. Worry, I can help. Okay? Thinking, I can't. Hỏi là tôi có cái câu giống như vậy. Tôi nói câu gì nói tôi nghe. Nói là cái bà đệ tử tôi, bà chuyên môn là lo. Tôi nói lo với nghĩ nó khác. Nghĩ tôi giúp không được, lo tôi giúp được. Okay? What you worry about? Lo cái gì?不可以，不可以。你 worry， 你忧虑什么？ Okay. After eating lunch today, what did you worry about? Sau khi mà ăn trưa ngày hôm nay á, bà lo cái chuyện gì? 没有，什么没有？那你什么问题都没有的。晚上一静下来的时候就多了，白天好像比较少。晚上。OK， 好，那昨天晚上你忧虑什么？ 昨天晚上我想静下来，又到庙里来。那脚谁叫我接我过来？讲他妈又孩子太小，他脚起不了，他工作又忙。我讲他妈妈又过来。那今天可能要迟到了吧？那么不然就等9点半，9点半又没有时间可以一起来读经。这个就是小小，那零零碎碎的，就是想。想要考虑的要安排得很好很好。对。Okay. You tell her I'm happy she decides to come on Saturdays. Okay. She says, I said, after lunch, what did you worry about? She said, I don't worry about that much during the daytime. At night, that's when I worry about. I said, okay, so last night, what did you worry about? She said, last night, I worry about today coming to the temple, so I need to look for Janice and ask her if she wants to go to the temple. But she knows that Janice's son Joseph doesn't get up that early. He can't get up that early. And then Janice is very busy. I'm not sure she can find the time to do that. And then I think about my sister. My sister, she doesn't want to come to the temple in the first place unless you put a gun to her head. And then I don't dare ask Danny and then I feel bad. I'm taking advantage of Danny because people take advantage of Danny already. So I don't need to take advantage of him. The master is keeping him busy enough, right? You can translate all that to her, by the way. Thành ra tôi hỏi bà nói bà lo cái gì? Ăn trưa xong lo cái gì? Bà ban ngày không có lo gì hết á. Ông nói vậy tốt, vậy ban đêm mới lo. Ban đêm lo thì hỏi ban đêm á, tối hôm qua bà lo cái gì? Tối hôm qua bà lo đó, ngày hôm đi là mình tới chùa. Thì tôi mới nói cho bà nghe, bà quyết định thứ Bảy tới chùa tôi rất mừng. Tới chùa thứ Bảy rất là tốt. Bà nhất định tới chùa. Lúc trước bà Chủ nhật bà tới nửa ngày bà đã đi về rồi, chứ đừng nói tới thứ Bảy.
Thành tôi nói tôi khen bà, tới thứ bảy tới chùa là tốt. Nhưng bà nói vậy tối hôm qua bà lo gì? Chính vì bà muốn tới chùa, thành tối hôm qua bà lo là con cháu của bà, là con cô ngồi bên cạnh đó, là đứa con nó là 5 tuổi đó, nó dậy sớm không được, thành ra đi sớm không được, mình sẽ tới trễ. Rồi con cháu mình nó cũng bận nữa, nó bận cả tuần nữa chứ không phải nó bận rộn lắm, sao mà nó đi chứ chắc đã được. Rồi mình rủ chị mình á, thì vì chị mình á, bà là cái bà chị bà không thích tới chùa, chừng nào mà ép bà mới đi, mà đi xong về bà càu nhàu. Rồi Danny á, mà muốn kêu Danny chở giùm á, thì ngại là tại vì bà biết rằng Danny nó bận rộn, nó biết là làm như vậy lợi dụng nó không tốt. Để ông thầy lợi dụng là đủ rồi, ông thầy lợi dụng nó quá bận rồi, mình không cần lợi dụng nó. Okay, so now Danny is too busy. Everyone is busy. Okay, and the master has to take advantage of you instead of you taking of him instead of you taking advantage of Danny. Okay, so what's the problem? So what's the problem? I don't get it. What do you think you're different from me? Last night I did exactly the same thing. Tôi nói cái vị nghe, tôi không hiểu cái bà này vấn đề gì. Last night I said, my goodness, Saturday is tomorrow. I have a Dharma talk and I have a Sutra lecture. And the whole week I've been so busy, I have no chance to prepare for the Dharma talk nor the Sutra lecture. Cái việc bên ngày hôm qua, chiều ngày hôm qua 5 giờ chiều tôi mới lo, cả tuần bận quá đấy, cả tuần không có làm gì hết đó. Xong tôi mới giật mình, tôi nói trời, bữa nay là thứ Sáu rồi, thứ Sáu á, ngày mai á là mình phải giảng pháp buổi sáng, buổi chiều mình phải giảng kinh nữa, mà mình chưa soạn cái gì hết á. Okay, so I sat there worried, routine, believe it or not. I said, what I'm going to speak about tomorrow. Mình gãi đầu, mình nói ngày mai không biết mình nói gì về pháp. Okay, and then so at night I couldn't sleep. I said, my goodness, if I can't think of anything to speak about tomorrow, okay, then I would feel bad that Lan would waste one day of her life to come to the temple and learn nothing from us. Cái vị thấy cái khổ không? Cái khổ là cái mình cái tối đó mình ngủ không được, tại mình lo, mình nói trời ơi ngày mai mình không có gì mà giảng hết, không có pháp gì mà nói hết, không có gì mà ban cho chúng sanh hết á. Thì cái cô Lan này á, là cô bỏ một ngày thứ bảy, thay vì đi ở với nhà với con cái với gia đình á, thì tới chùa thì phí cuộc đời của cô một ngày luôn. Mình ngủ không được, mình lo quá trời. Okay, and this morning I walked in here. And then I found out I have an audio equipment. So the whole day I said, what I'm going to do by afternoon if I cannot record it. Rồi tới đây cái máy nó bị hư, mình ngồi mình lo, sáng mình lo, rồi chiều rồi làm sao mình thâu bây giờ? You see, Ru Ching, you think you're the only one who worries? Tôi hỏi đệ tử bà nghĩ một mình bà là lo thôi hả? Tôi cũng lo nữa chứ. See? So what to do? Làm sao bây giờ? Right. All you have to do is to let go. If it doesn't work out, next time. It doesn't have to be tomorrow. It doesn't have to be right now. If it doesn't work, next time around. That's all you have to do. You don't worry about it anymore. You say, I hope it works out. If it doesn't work out, maybe next time it will. If the next time it does, maybe the following time it will. But if I keep it up, eventually it works out. You don't worry about it. You worry about it because you insist on it working out right away. You're too greedy for it. It's greed. The nature is greed. Nghe có hiểu không? Cái bà này bà lo tại vì bà nói là nếu như mà chuyện mà cái mình lo những chuyện đó mà nó không xong á thì nó hư hết, nó không có vừa ý mình. Tôi nói cái đó là cái bệnh của mình đòi cho nó theo cái ý của mình. Cái đó là gì? Cái đó là cái lòng tham của mình đó. Nó phải theo cái ý của mình mới vừa lòng được. Mình không vừa ý mình lo. So you spend your life routine worrying that it's not meeting your expectations. You're the one who create the worries yourself, no one else. Because you put it on your head. You say,
It better be the way I like it. And you know what? You spend your entire life finding out that it's not always the way you like it. And yet you still worry about it. Cái bà này, cuộc đời bà muốn mọi việc nó phải hoàn toàn, nó hoàn vẹn hết. Okay? Mà nó không hoàn vẹn thì bà rất cực khổ. Thành ra suốt đời chỉ lo là công việc mình muốn, mình sửa soạn mình muốn đó, nó không được hoàn vẹn hết. Okay? Mà bà không biết rằng cùng cuộc đời bà, bây giờ bà mới khám phá rằng á, tất cả cuộc đời bà không bao giờ nó hoàn vẹn hết. Mình lo làm cái gì? Your life is not perfect. Why do you have to worry about it? Sometimes it works, sometimes it doesn't. You try your best and you're happy with that. You have to be happy with giving it your best effort, and then that's it. Whatever happens, happens. Okay? Hiểu tôi nói gì không? Cái cuộc sống mình, quý vị, cái bà này, bà trật cái chỗ là bà đòi cho nó theo ý của bà. Cái này phải đổi lại bằng cách là mình cố gắng hết sức, mình làm của mình. Rồi chuyện nó xảy ra thì nó xảy ra thôi, mình chịu thôi. Mình cần đi hơn nữa. Mình không cần lo nữa. Mình chỉ lo hết sức của mình thôi, xong mình ngừng lại. You try your best. That's it. That's what my master always says. He says, give it your best. He doesn't say, you must succeed. He never says that. Ông thầy tôi đó. Ông thầy tôi nghe, không bao giờ nói chúng tôi rằng là các con phải thành công. Ông chỉ nói chúng tôi có con phải cố gắng hết sức là xong. You try your best. Routine. Does it make sense? See, you worry about the results. Okay? That's not right. You try. You call Janice, you call your sister, you call Danny, and if it doesn't work out, big deal. You late. Okay? You try. That's all you can do. Okay? Because beyond trying, your worry is futile. You're wasting your energy over something that you can do nothing about. Worrying is not going to solve it. Worrying is not going to help it. That's why you need to learn to recognize you try everything you can, and then you stop. You say, okay. Just like when you want to teach children, it's exactly the same thing. Giống như, tôi nói là bởi vì tôi giảng cho bà biết là mình cố gắng hết sức. Hết cái khả năng bình sinh của mình, lo hết sức mình thôi. Tới lúc đó mình hết sức mình rồi, mình ngừng lại, mình nói, đây hết sức của tôi rồi. Chuyện gì nó xảy ra là nó ngoài cái sức của tôi rồi. Mình chịu, mình chấp nhận chuyện đó. Okay? Còn nếu như mình ngồi đó, mình tiếp tục mình lo là nó không theo cái ý của mình đó, là mình chỉ phí cái sức mình thôi. Mình chỉ phí cái thời giờ mình thôi. Tại nó hoàn toàn nó mình không có giúp được gì nó gì hết. Mình tự dày vò mình thôi. You only torture yourself when we go beyond that. You have to learn to recognize that. Don't go beyond that point where you tried everything that you can. Hiểu chưa? Does it make sense? You only give it your all. That's all you can do. You don't worry about the outcome. Bây giờ mình cố gắng hết sức mình hết. Mình không có nhìn tới cái kết quả. Mình không đòi kết quả. Make sense? What afflicts you ails most of the people in the world, by the way. You're not the only person. You agree, Roberto, or not? You worry about the outcome, don't you? You worry about the outcome, don't you? Absolutely, every day. You worry about your children. You worry about what's going to happen tomorrow. You worry about what's going to happen when you die. You're going to worry what happened, whether you can make it to the Western Spirit Land or not. You worry about whether Bob recognizes you or not. You worry about what's going to happen to your son and daughters after you're gone. You know, you worry about those things, right? That's what we do. Yeah. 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 But
But the point, what in her case is worse because in her case she insists on having it her way. That's not reasonable. It's beyond you. You try everything you can to help them out, and then you stop. I gave everything I could. I tried, and that's all I got. And you be happy with that. You learn to be happy with what you have. You learn to be happy with what you have, you're able to do. You learn to be happy with what you got. Happiness is being content with what you have, not you're unhappy because you insist on something that you cannot afford. That's all you do. You torture yourself. You allow yourself to be unhappy. Same token, you can allow yourself to be happy. Right, Kim? It's a flip. You decide you're unhappy and you're happy right there at that moment. You feel happy, you act happy. You decide you want to be unhappy, you're going to make people around you unhappy. That's it. You decide every single moment in your life, by the way. You decide, that, because I remember seeing Janice a few months ago. She's unhappy about a lot of things. So she walks around looking for another reason to be unhappy. Did I say Janice or did I say Bob? I don't remember whoever name I use, okay? It may not be applicable to you. Cái khổ với sướng là mình tự chọn ngay lúc đó. Lúc mình chọn, mình sung sướng thì lúc đó mình thấy mình thỏa mãn. Mình chọn khổ, lúc đó mình dày vò mình tự làm người xung quanh mình khổ sở với mình. Có một người đệ tử tôi đã cách đây mấy tháng nhìn xung quanh nó rất khổ sở. Nó kiếm lý do để càng khổ sở thêm hơn nữa. Nó thấy không có gì mà nó xong hết đó. There's so many problems. So we always, when you are like that, you're always looking for another reason to be unhappy. You see, you don't realize that kind of mindset you have. Nhưng người ta như vậy đó, người ta thấy cái khổ, bị khổ, thành cái tâm mình thấy khổ rồi, thì cái nhìn mình cái gì tìm thêm một lý do khác để mình khổ thêm nữa. Không chịu nhìn cái sướng của mình. You refuse to look at your happiness. You ignore your happiness. You ignore what you've got going for yourself that others don't have. Quý vị quên, không nhìn thấy cái phước của mình. May I remind you, nói quý vị biết, may I remind you, you still are not hungry. Quý vị biết không? Quý vị ngày hôm nay vẫn còn đồ ăn. You're not hungry. You don't have to go hungry today. You know, there are millions of people out there in the rest of the world who have to go hungry for the second day in a row now. Quý vị biết không? Ngày hôm nay này, biết bao nhiêu triệu người trên thế giới này đang phải nhịn đói ngày thứ nhì. Quý vị biết chuyện đó không? Mình đâu có đói đâu. Mà quý vị vẫn thấy bất hạnh như thường. You don't have to go hungry today, and yet you feel you're suffering. Try to be hungry for 2 days in a row. Then you know what suffering is like. Quý vị chỉ đói hai ngày liên tiếp á, mới biết là cái đói là sao. So that's why this morning I explained to you that sometimes you have to experience a loss before you can appreciate what you have right now. Thành bởi sáng mình nói, nhiều khi mình phải chịu cái thiệt thòi bị mất, mình mới thấy được cái quý của mình đang có bây giờ. Okay? Does it help? Ruchi? Don't demand. You too. Can I put it this way? I hope you're not offended by that. You too self-centered. Tôi nói cái về bà đệ tử tôi hy vọng bà đừng có giận tôi là tôi nói là bà gọi là self-centered. What self-centered in Vietnamese? Coi mình là trung tâm của vũ trụ. Không, mình là trung tâm của vũ trụ. Instead, try to help others instead of helping yourself.
Try to help others obtain what they want instead of helping yourself obtain what you want. Thì thấy cái bệnh không? Cái bệnh của người ta có là mình ao ước, mình muốn thỏa mãn cái nhu cầu của mình. Cuộc đời nó như vậy thôi, cuộc đời mình như chừng đó thôi. Thay vì như vậy, cứ vì đổi tí xíu thôi. Thay vì mình muốn thỏa mãn nhu cầu của mình á, mình giúp người khác thỏa mãn nhu cầu của họ. Cuộc đời mới có ý nghĩa hơn nhiều. Yes. What do you mean she can't take care of herself? I don't see her begging for food like I do. What do you mean she can't take care of herself? I have to go begging. Does she have to beg? That's what I mean. She got so much already. She doesn't know what she has. You know that a lot of people her age, okay, do not have a roof over her head. Do you know a lot of people her age are bedridden? The back itches so much in the back. And they've been bothering this nurse, this physical attendant, for so long now to come over, ring the bell and come over and scratch her back for you. And now she doesn't dare call the physical attendant anymore. Because he bitches about it. Does it ring a bell, Roberta? People take advantage of you. And they know they're not supposed to do that. And so you lie there and suffer. Your body itches and itches and itches, and there's nothing you can do about it. That is suffering. You know that, Ruchi? No one is torturing you. You see? You torture yourself. You have so much. You have so much. You have to learn to be content with what you have. Quý vị cứ ngồi đó với cái đồ ao ước thêm. You have so much going for yourself. And yet you want more. Mình có quá nhiều này, quá đầy đủ, quá nhiều này, vẫn cứ đòi thêm nữa. Cái tâm như vậy làm sao mà có hạnh phúc được? If your mind is like that, how can you be happy? Let me ask you. Happiness begins with knowing contentment with what you have. Cái hạnh phúc đó, nó bắt đầu với cái sự thỏa mãn với cái mình đang có bây giờ. You're not sick. You don't have to go on a wheelchair. You don't have a needle pierced to your veins, okay, or an IV. You don't have to take medication, okay. You don't have to open your palms out to ask for money from someone else, so that you can sustain yourself. I mean, you have so much going for yourself. What are you complaining about? Learn to be happy with what you have already. Okay. Yeah, still has a problem. 还有问题吗？老师，这一点我也很知足。我知道我各方面呢都算是很不错，我很知足。就是这些本来不是小问题，可能是我就是要求要完满的在作祟，在作怪。对 Yeah, you need to teach her, to tell her that don't depend so much. Don't expect so much. Okay? Learn to let go of those expectations. You have to let go of those expectations. Because let me tell you, Ru Ching, what you have that others don't have right now. Okay? Cái này bà phải tập cái thói là mình đừng có đòi theo cái ý của mình. Cái đòi theo ý mình là cái khổ của mình đó. Cái hiện bà có mà người ta không có. For example, what she has that she does not have to go
and work for her money to support herself. Cái bà không có là bà có mà người ta không có được là bà không cần phải đi làm để mà tự nuôi lấy. Okay, she has enough right now. Well, whatever it is, she has enough, right? If you have to go work for yourself, phải nhìn tới cái khổ của người đi làm này. Okay, you have to put up with the boss. Cái người mà quý vị có biết không? Cái vị mà cái người đi làm việc là phải chịu khổ với ông sếp của mình. Okay, you have to worry about losing your job. Mình làm việc mình sợ tuần sau mình có bị đuổi hay không bị đuổi. Okay, you worry about getting enough of a raise because the wife wants a newer car next year. Về phải lo là vợ mình phải làm tăng lương, sang năm phải tăng lương cao một tí, tại vì bà xã bà đòi chiếc xe mới năm sau. Okay, and that's you talking about $30,000 right there. Thành ra they have a lot more worries than you. Okay? In addition to your worries. Don't be fooled by the people who have cars, who drive cars. They have car payments. They have car payments, they have insurance, they have gas expenses, they have girlfriends and boyfriends who want a nicer car. I mean, they have a lot of worries. Tell me a person who's worry-free. It's people just have to learn to be content with them. I go home and say, hey, wifey, no new car next year. You hear me? I'm teaching you to be happy with what you have today. Thằng tôi nói làm sao? Về nhà tối này về nhà trả bài cho thầy ngay lập tức. Nói với vợ, nói bà xã, nói em ơi em, anh không đồng ý, trong năm mình mua chiếc xe mới nha. Năm em phải thỏa mãn với chiếc xe cũ này. See? Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Hảo. Đúng. 对，你想一想，他的问题比你多了，对不对？还有一个小孩子，还有工作，还有一个丈夫，还有一个银行的钱要还给他们。那他的问题比你多。所以我整天痛他。你不必，是他的问题，不是你的，因为是他太笨了。还有老师，好像我最身边的问题，我那些亲人死掉的都死掉了，死了很多。现在我生下一个儿子，30几岁，我1年都找不到他。现在我也把他丢开了，放下。对。现在就剩下这些小问题了。对。所以。对，你应该是应该的，对，还是你想一想，then ask her to think a little bit longer, okay? Everyone is struggling with their life right now, okay? Nghĩ xa hơn một tí nữa. Bà nói là bà mắc cỡ tại vì đối với cháu bà nghĩ bà nhẹ nhàng hơn nhiều. Nó đứng như cháu bà nó còn phải lo công việc, nó lo cho con, nó lo cho cổng, lo cho nhà, lo cho cửa, nó đủ thứ hết đó. Còn bà không có gì mà lo hết, mà còn than gì nữa. Bà nói thì đúng rồi, bà hơi mắc cỡ tí. Có đứa con trai 30 mấy tuổi, bây giờ bà cũng làm lơ nó, bà bỏ nó được. Nó nói vậy tốt. Tôi nói bây giờ nhìn xa hơn một tí. Tất cả mọi người này á, mình đừng lo cho cuộc đời của mình, đúng không? Mình đừng lo mưu sinh của mình, okay? After this lifetime, that's your biggest problem. Cái hiện bây giờ cái vấn đề nhỏ quý vị là cái sinh tồn ngày hôm nay. Vấn đề mà lớn nhất á, là sau khi quý vị chết á, cái đó mới là đại sự. Cái sinh tồn ngày hôm nay chỉ là tiểu sự thôi. You know, Roberta? Whatever you worry about right now, this lifetime is small. It's a small business. It's no big deal.
The big problem is when you die. That's the biggest problem you have. It's not this right now. Because why do I say it's the big problem when you die? Bigger problem when you die. Tại sao tôi nói là quý vị cái lúc mà chết á, cuộc sống bây giờ quý vị nó còn nhỏ, là tiểu sự thôi. Cái đại sự lúc mình chết. Tại sao như vậy? Because most of you will fall. Most of us will fall. Tại sao như vậy? Tại phần lớn của chúng ta sẽ bị đọa hết. Phần lớn mình sẽ bị đọa hết. That's a real worry. I don't know about you. I worry about it. That is worth worrying about. Đối với tôi đó, tôi không biết quý vị sao. Đối với tôi á, tôi lo bị đọa. Tôi nói thiệt quý vị đó. I worry about falling. Because if I fall, I will be stuck there for a long, long time. We're not talking about 30 years here. We're not talking about 100 years here. We're talking about billions of years of a lot of suffering. If you think this is suffering, you ain't seen nothing yet.